Dạ vâng, và kính thưa toàn thể quý vị, theo yêu cầu của anh Hiền ngày hôm nay thì Ngọc Sơn xin phép được hát một bài hát nữa trước khi nghệ sĩ ưu tú Quốc Phòng, nghệ sĩ ưu tú Thu Hòa sẽ gửi tới quý vị một bài hát chèo cũng nói lên cái nỗi niềm của những người con của mẹ. Ai còn mẹ, xin đừng làm mẹ khóc và đừng để buồn lên mắt mẹ nghe con. Với một bài hát chèo nằm trong album Ơn Nước Sinh Thành của Ngọc Sơn, sau đây con xin phép được gửi tặng mẹ cũng như tất cả các mẹ ở đây, các bác anh chị đến với bài hát chèo Vầng Trăng Tình Mẹ. Trân trọng kính mời quý vị cùng thưởng thức. Mẹ ơi, dù con đi khắp bốn bề chân trời, nhưng vẫn khắc trong tâm bóng hình của mẹ. Chiều xe lạnh trong gió thu nhẹ nhẹ, con tìm lại tuổi thơ hơi ấm mẹ năm nào. Lời ru ngọt đi ngào tha thiết cho ý ta chắp cánh bay xa ý. Từ trong vất vả nắng đi mưa tạo tân còn nắm nỗi em tiếng đi mẹ ai ru hời sớm khuya không đi rời thơm dòng xưa mẹ đầu môi theo tháng năm trôi con dần khôn lớn đi mẹ mừng đi vui nghe lời bước chân con đầu đời chở che con cả tuổi xuân tươi cho cuộc đời bình an đi. Sớm mi chiều gian nan đi đi đêm ngày đắng cay cơ ngàn đi mẹ góp mi nhặt đi hành trang khuya sớm lo toan giải dầu mưa nắng để thì con nên đi người tương lai sáng ngời. Sâu nghĩa nặng con đi mang suốt đi đời không quên đi. Chiều nay ra đứng mái hiên nhìn đàn chim nhỏ bay miền xa xôi, mẹ là câu hát đưa nôi, mẹ là hình ảnh trọn đời thiêng liêng. Bóng chiều nghiêng nghiêng đi chân đi sải bước mềm con về với mẹ hiền đi. Quả cau uy lá trầu vừa tên dáng mẹ bên hiên vai gầy in bóng mi lòng nghĩ con dân nghĩ tràn thương yêu đến vô vàn đi. Trong đôi mắt mẹ con mãi luôn vẫn đi còn đi trẻ thơ. Gian nhà năm xưa vui xiếc ni thề cho vừa dù cơm dưa canh
anh cài. Trải qua sương đi gió phong đi ba, giữa đời bao la con tìm về với vòng thì tay mi đêm xưa thay gối. Trăng nghi thu sáng tỏ trong mỹ đêm như dáng hình mẹ tôi. Anh, em cảm ơn anh rất nhiều. Em cảm ơn anh. Dạ.